Sau đây là kết quả xổ số thành phố Hồ Chí Minh thứ hai ngày 8 tháng 5 năm 2023. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 3, 3. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 2, 1, 4. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 0745-6624-9846. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 4615. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 27323-01912-45702-79912-30681-94109-59890. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 55907-49526. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 72503. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 12451. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 1, 2, 7, 6, 6, 3. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 1, 2, 7, 6, 6, 3.